Qua những gì anh Thành vừa mới chia sẻ thì có thể thấy là những con số cho thấy những tín hiệu tăng trưởng rất là lạc quan đúng không ạ? Vậy thì anh đánh giá như thế nào về tiềm năng của mã cổ phiếu VNM trong thời gian tới? Thực ra là cái tăng trưởng của ngành sữa nói chung và Vinamilk nói riêng sẽ đến từ hai hướng. Thứ nhất là người ta tiêu dùng các sản phẩm từ sữa nhiều hơn này, cái số lượng sản phẩm SKU của Vinamilk mở rộng hơn này. Ngoài ra từ việc nữa là Vinamilk cạnh tranh được, tồn tại được và chiếm lĩnh được thị phần từ các doanh nghiệp khác. Cụ thể như là việc là Vinamilk vừa rồi đã tham gia ban điều hành của Trung Milk. Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Chứng khoán không ngán. Một tuần nữa lại trôi qua rồi và anh Thành này, sau buổi hội thảo trực tuyến phân tích ngành thủy sản vừa qua thì liệu rằng hôm nay anh Thành có đem đến một mã chứng khoán thuộc ngành thủy sản không ạ? Rất là tiếc là hiện tại là chưa có mã nào thuộc ngành thủy sản mà trong VN30 cả. Nên là hôm nay mình sẽ giới thiệu đến quý vị và các bạn một mã khác nhưng cũng rất nổi tiếng. Đấy là công ty sữa Vinamilk. Công ty sữa Vinamilk với mã cổ phiếu là VNM đúng không anh? Chính xác. Dạ vâng, Vinamilk có lẽ là một cái tên rất quen thuộc trên thị trường chứng khoán Việt Nam và cũng là trên thị trường chứng khoán của thế giới nữa rồi. Và không biết là về lịch sử hình thành cũng như là chiến lược phát triển của công ty này thì như thế nào thưa anh? Đúng là nhắc đến thị trường chứng khoán Việt Nam thì hầu hết các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài thì đều gọi là có một cái ấn tượng hoặc là một cái tên pop out ra chính là mã VNM. Và Vinamilk cũng nằm trong danh sách rất nhiều gọi là quỹ và rất nhiều danh mục đầu tư. Vinamilk thì là một doanh nghiệp thành lập từ rất sớm ở trong thị trường chứng khoán và cũng là một trong những doanh nghiệp mà niêm yết đầu tiên. Vinamilk là thành lập dựa trên một doanh nghiệp mà tiếp quản lại 3 nhà máy sữa của Việt Nam vào năm 1976, gồm nhà máy sữa Thống Nhất, nhà máy sữa Trường Thọ và nhà máy sữa bột Dialac bây giờ. Và đến năm 2003 thì họ bắt đầu cổ phần hóa. 2006 là doanh nghiệp niêm yết và đến năm 2018 là công ty đầu tiên sản xuất được sữa A2 tại Việt Nam. Và vừa rồi thì Vinamilk cũng rất nổi tiếng với thương vụ thâu tóm công ty Thống Nhất GTN. Sau qua đấy là tham gia vào ban điều hành của Mộc Châu Milk, tái định hình lại cái thị trường sữa. Và xét về thị phần thì Vinamilk hiện tại là doanh nghiệp có thị phần lớn nhất tại Việt Nam. Những sự thành công này của Vinamilk thì không thể không kể đến thành công và cũng là sự đóng góp rất là lớn từ lãnh đạo công ty, cụ thể hơn là CEO công ty hiện tại, bà Mai Kiều Liên. Và có rất nhiều mốc sự kiện mà thể hiện tầm ảnh hưởng và năng lực lãnh đạo của bác Mai Kiều Liên. Như là việc là Vinamilk phát triển vùng nguyên liệu ngay từ những năm 1990 hay là đầu tư đến 8 triệu đô để xây dựng nhà máy sữa tại miền Bắc khi mà 3 nhà máy ban đầu lại tập trung ở miền Nam. Và đến năm 2003 thì Vinamilk cổ phần hóa. Và sau khi là cổ phần hóa thì lợi nhuận công ty tính từ năm 2003 đến năm 2013 trong 10 năm doanh thu tăng đến 66 lần. Và hiện tại thì công ty có tham vọng là một doanh nghiệp ngoài là bên cạnh đứng đầu cho ngành sữa thì đứng đầu trong những cả ngành nước giải khát. Hiện tại thì trong cơ cấu doanh thu thì Vinamilk đã vươn tầm ra khỏi thị trường Việt Nam và 250 triệu đô, tức là gần 10% doanh thu của họ là đến từ thị trường xuất khẩu. Vâng, thành lập từ năm 1976 với 45 năm chặng đường hình thành và phát triển thì chắc chắn Vinamilk là doanh nghiệp hàng đầu trong ngành sữa của Việt Nam rồi. Tuy nhiên thời gian gần đây thì chúng ta cũng chứng kiến sự đổ bộ của khá nhiều những thương hiệu mới, ví dụ như là TH Chu Milk hay là Đà Lạt Milk. Vậy thì có vẻ như thị trường sữa đang diễn ra một cuộc cạnh tranh khá là gay gắt đúng không anh? Vậy thì xin anh chia sẻ thêm về vị thế của Vinamilk trên thị trường ngành sữa hiện nay như thế nào và diễn biến của thị trường ra sao ạ? Xét về một cách toàn diện thì thị trường sữa hiện tại thì ngoài những doanh nghiệp nội như bạn vừa nói như là Đà Lạt Milk hay là TH Chu Milk thì những doanh nghiệp ngoại thậm chí như là Nestlé thì đấy chính là những cái đối thủ cạnh tranh tiềm tàng của Vinamilk và đe dọa đến vị thế đầu ngành của Vinamilk. Tuy nhiên thì thị trường sữa của Việt Nam thì cũng là một thị trường mà còn nhiều tiềm năng. Cụ thể bằng chứng chính là doanh thu từ tổng doanh thu từ thị trường sữa là liên tục tăng trưởng. Và trong năm nay người ta dự đoán là tổng doanh thu sẽ tăng lên đến 135.000 tỷ cho cả thị trường. Trong khi doanh thu của Vinamilk bây giờ chỉ đâu đó gần 60.000 tỷ.
tức là miếng bánh nó còn to lên và cái bánh còn rất nhiều khoảng trống cho cả Vinamilk và các doanh nghiệp khác. Tuy nhiên thì với vị thế của người dẫn đầu, Vinamilk có rất nhiều lợi thế, đặc biệt là việc là họ đang chiếm 43,3% thị phần, và cái lượng hàng hóa SKU của họ bây giờ gần như là trải rộng khắp các kệ hàng của siêu thị. Bất cứ sản phẩm nào liên quan đến sữa thì đều đã có sản phẩm của Vinamilk. Xét trong cái giải sản phẩm của họ vừa sâu vừa rộng, họ có hơn 250 SKU trải dài từ các dòng chính là sữa nước này, sữa bột này, sữa chua ăn liền này, sữa bà mẹ trẻ em này, sữa hạt và cả sữa chua uống. Tức là trong những cái dòng sản phẩm chính này, họ lại chia ra các phân khúc rất rõ ràng: cao cấp, bình dân và dòng gọi là đặc thù cho người ăn kiêng. Ngoài ra nữa thì bạn có thể để ý là khi mà bất kỳ trên thị trường ấy, mà mỗi lần mà xuất hiện một cái dòng sản phẩm mới nào mang tính chất hấp dẫn và mà Vinamilk chưa có, thì gần như là chỉ từ 3 đến 6 tháng sau bạn sẽ thấy cái sản phẩm tương tự xuất hiện ở trên kệ hàng. Ví dụ như là dòng sản phẩm sữa chua uống liền như là Yakult hay Betagen. Cách đây mấy năm thì chúng ta thấy đấy là một dòng sản phẩm mới trên thị trường. Tuy nhiên là chỉ trong vòng 6 tháng sau thì chúng ta sẽ thấy ngay cái dòng sản phẩm Probi của Vinamilk xuất hiện ngay bên cạnh. Thì tôi nghĩ là với cái phong cách như vậy thì Vinamilk biết cách để duy trì cái lợi thế cạnh tranh, cái năng lực sản xuất và cái quy mô thị trường của họ. Bởi vì là họ có đội R&D mạnh, có kênh phân phối mạnh và có tiềm năng để sản xuất hầu hết các loại sản phẩm trên thị trường. Xét về cái năng lực sản xuất, theo như biểu đồ thế này, chúng ta thấy là Vinamilk có đến 13 trang trại bò sữa trải khắp các miền Bắc, Trung, Nam và cả ở bên Lào. Tổng số lượng bò họ sở hữu là gần 32.000 con. Tổng số lượng mà nuôi gọi là liên kết thu mua từ nông dân là 100.000 con, tức là tổng là 132.000 con. Và họ đang từng bước là đa dạng hóa cái chuỗi sản phẩm là sữa hữu cơ. Bây giờ tổng số diện tích đồng cỏ chăn nuôi hữu cơ là đến 500 ha rồi. Nhìn vào cái hệ thống Vinamilk trên toàn quốc này thì các bạn hiểu tại sao là cái quy mô sản xuất và cái khả năng phủ thị trường của Vinamilk tốt đến như thế. Vâng, có thể thấy rằng là mặc dù thị trường cạnh tranh khá là gay gắt nhưng tình hình sản xuất kinh doanh của Vinamilk vẫn rất là triển vọng, đúng không anh? Điều đó thì thể hiện như thế nào trên báo cáo tài chính cũng như là doanh thu và lợi nhuận của cổ phiếu VNM? Chúng ta có thể thấy cái này qua hai góc độ. Thứ nhất là thị phần của Vinamilk liên tục tăng. Thứ hai là doanh thu của họ tăng trưởng tốt. Tính ra là trong giai đoạn 10 năm thì cái tốc độ tăng trưởng doanh thu lũy kế là hơn 10%, 10,46%, là một con số mà rất là ấn tượng. Ngoài ra là cái biên lợi nhuận gộp, gọi là những cái năm mà đầu tiên khi niêm yết ấy, thì nó chỉ khoảng 25%, 16%. Nhưng mà đến hiện tại thì biên lợi nhuận gộp nó lên đến con số gọi là gần gấp đôi, 44-46%. Tức là có thể thấy là cái quy mô hoạt động lớn lên và hiệu quả hoạt động cũng lớn lên theo. Thì đấy là tôi nghĩ là một con số rất là đáng ghi nhận. Ok, xét về lợi nhuận thì cái tốc độ tăng trưởng lợi nhuận thậm chí còn ấn tượng hơn. Như bạn có thể thấy là trong giai đoạn 5 năm từ 2015 đến 2020 thì lợi nhuận tăng đến hơn gấp rưỡi, tức là khoảng 54-55%, từ 7.700 tỷ lên đến 11.236 tỷ. Thì nó là hệ quả tất yếu của việc là cái mô hình hoạt động nó đã đạt đến mức độ tối ưu rồi. Rất nhiều khán giả đang theo dõi bây giờ có lẽ sẽ rất quan tâm đến phần là cơ cấu tài sản của cổ phiếu VNM. Xin mời anh Thành sẽ chia sẻ đến quý vị khán giả. Cơ cấu tài sản thì như chúng ta thấy là phần lớn tài sản sẽ nằm ở trong đàn bò sở hữu, nhà máy sữa. Vì vậy nên là cái tỷ trọng tài sản cố định nó cao lên. Và Vinamilk là một doanh nghiệp đã tối ưu, gọi là trong ngành bọn tôi thì hay gọi là mature rồi đấy. Dạ vâng. Tức là họ đã trưởng thành rồi. Nên là cái việc là cái khối nợ vay của họ không còn lớn nữa. Như ở đây chúng ta thấy là nợ trên tổng tài sản chỉ còn mức là 30,5% cho một doanh nghiệp sản xuất trong ngành food and beverage, tức là một con số ấn tượng. Ngoài ra thì cái tổng tài sản của họ thì vẫn liên tục duy trì được cái mức độ tăng trưởng
tích lũy hầu hết là tất cả các năm là đều có tăng trưởng tài sản dương. Và nếu mà tính lũy kế thì trong 10 năm thì tốc độ tăng trưởng là đạt mức 12%. Về phần cơ cấu nợ thì như tôi đã nói là cái hệ số nợ của Vinamilk là an toàn, hấp dẫn. Đặc biệt là cho một doanh nghiệp trong ngành cung ứng bán lẻ. Trong giai đoạn 2019-2020 thì cái lượng nợ tăng lên đồng thời với lại cái thương vụ mà gọi là xác nhập mua lại cổ phần của GTN khi mà Vinamilk sở hữu 75% GTN. Qua đấy là điều hành Mộc Châu Milk thì họ cũng dùng một chút đòn bẩy để gọi là tối ưu hóa cái lợi nhuận sản xuất của họ. Qua những gì anh Thành vừa mới chia sẻ thì có thể thấy là những con số cho thấy những tín hiệu tăng trưởng rất là lạc quan, đúng không ạ? Vậy thì anh đánh giá như thế nào về tiềm năng của mã cổ phiếu VNM trong thời gian tới? Thực ra là cái tăng trưởng của ngành sữa nói chung và Vinamilk nói riêng sẽ đến từ hai hướng. Thứ nhất là người ta tiêu dùng các sản phẩm từ sữa nhiều hơn này. Cái số lượng sản phẩm SKU của Vinamilk mở rộng hơn này, bởi vì rất còn nhiều loại sản phẩm từ sữa nữa mà ở Việt Nam chưa xuất hiện. Ngoài ra thì từ việc nữa là Vinamilk cạnh tranh được, tồn tại được và chiếm lĩnh được thị phần từ các doanh nghiệp khác. Cụ thể như là việc là Vinamilk vừa rồi đã tham gia ban điều hành Mộc Châu Milk. Từ đấy là gia tăng cả nhóm Vinamilk và Mộc Châu Milk gia tăng thị phần từ 43,3 lên hơn 45%. Đấy cũng là một cách để chiếm lĩnh thị trường. Và Mộc Châu Milk thì cũng là một doanh nghiệp có nhiều tiềm năng. Và đây có một số con số như là số lượng bò và vị trí của Mộc Châu Milk ở thị trường hiện tại. Họ chiếm đến 18% thị phần miền Bắc, tức là qua một cái thương vụ M&A thì Vinamilk gọi là chiếm lĩnh được thị trường, một phần thị trường miền Bắc trở lại. Và ngoài ra thì cái bất động sản của Mộc Châu Milk cũng khá ấn tượng. Ở đây có đến 3.000 ha nông hộ trồng trọt, bên cạnh là 1.000 ha chăn thả bò, đồng cỏ. Tôi nghĩ là trong dài hạn thì cái tiềm năng từ cái việc M&A của Vinamilk vẫn còn nữa. Nên đây cũng là một kênh gọi là một kênh tiềm năng để gia tăng doanh thu và lợi nhuận cho công ty. Vâng, đó là những nhận định của anh Thành, chuyên gia phân tích của chứng khoán Firetree. Còn quý vị có nhận định như thế nào về mã cổ phiếu VNM? Quý vị hãy bình luận dưới phần video này để biết.